Có những loại rau bạn chỉ cần trồng một lần nhưng có thể hái ăn suốt nhiều năm. Thậm chí có loại sống vài chục năm, năm nào cũng tự mọc lại, không cần gieo trồng lại từ đầu. Hôm nay, cô ba chia sẻ với cả nhà 12 loại rau rất đáng trồng trong vườn. Nhà nào có đất vườn, có thùng xốp, có góc sân nhỏ cũng có thể tham khảo. Trồng đúng loại, mình sẽ tiết kiệm được rất nhiều công chăm sóc, mà lúc cần lại có rau sạch để ăn. Loại đầu tiên là măng tây. Măng tây là loại rau rất bổ dưỡng, ngoài chợ hay siêu thị thường bán giá khá cao. Nhưng nếu mình trồng được trong vườn thì rất tiện. Măng tây có sức sống mạnh, chỉ cần không bị khô hạn quá nặng hoặc ngập úng kéo dài thì cây có thể phát triển rất tốt. Đặc biệt, măng tây là cây trồng một lần nhưng có thể thu hoạch liên tục hơn 20 năm. Vì vậy, hiện nay rất nhiều người làm vườn bắt đầu trồng măng tây trong vườn nhà. Chỉ cần trồng khoảng 20 gốc là một gia đình đã có thể hái ăn đều đặn. Cách trồng măng tây tiện nhất là mua rễ giống về trồng. Năm đầu tiên, măng mọc lên thường còn nhỏ và mảnh. Mình nên để cây nuôi gốc, chưa vội thu hoạch. Sang năm thứ hai, măng sẽ mập hơn, lúc đó có thể hái dần mỗi tuần. Đến mùa đông, phần thân lá trên mặt đất sẽ khô đi, nhưng phần rễ bên dưới vẫn ngủ nghỉ. Sang xuân, chỉ cần bón thêm chút phân, tưới nước đầy đủ, măng tây lại tiếp tục mọc lên. Loại thứ hai là hẹ. Hẹ là cây thân thảo sống lâu năm, rất dễ trồng và dễ chăm. Vào mùa cây phát triển mạnh, gần như mỗi tháng mình đều có thể cắt một lứa. Hẹ cũng chịu lạnh khá tốt, nhiều nơi có thể để qua mùa đông mà không cần trồng lại. Ngon nhất là lứa hẹ đầu xuân. Hẹ vừa cắt trong vườn đem làm bánh, xào trứng, nấu canh hay làm nhân bánh đều rất thơm. Hẹ có thể gieo bằng hạt, nhưng cách này cây con thường mọc chậm, lá nhỏ như sợi tóc. Muốn nhanh có ăn nên dùng gốc hẹ già để tách ra trồng. Đào bụi hẹ lên, cắt bớt rễ già, rễ quá dài, rồi gom khoảng 5 đến 6 nhánh thành một cụm và trồng xuống đất. Sau một thời gian, bụi hẹ sẽ phát triển rất mạnh. Một lần trồng có thể thu hoạch nhiều năm. Loại thứ ba là cây kỷ tử. Kỷ tử không chỉ cho quả, mà lá non cũng có thể hái làm rau. Có nhiều cách để nhân giống kỷ tử. Mình có thể gieo bằng hạt, thậm chí lấy hạt từ quả kỷ tử khô mua ở tiệm thực phẩm, tách hạt ra rồi đem ươm. Cây con sau khi lớn lên, khoảng năm sau mới bắt đầu cho hoa và kết quả. Nhưng cách nhanh hơn là giâm cành. Từ tháng 3 đến tháng 5 là thời điểm thích hợp để giâm kỷ tử. Chọn những cành khỏe, không sâu bệnh, cắt thành đoạn khoảng 15 cm. Phần gốc cành cắt xéo khoảng 45 độ. Sau đó ngâm trong dung dịch kích rễ hoặc nước mật ong loãng khoảng 1 giờ rồi cắm xuống đất. Cắm sâu khoảng 10 cm là được. Sau chừng 15 đến 25 ngày, cành có thể ra rễ và sống thành cây mới. Cây kỷ tử có tuổi thọ rất cao, có thể sống vài chục năm. Trồng một cây trong vườn, mỗi năm mình đều có thể hái lá non nấu canh, xào hoặc chờ cây ra quả để thu hoạch. Loại thứ tư là củ sâm đất, hay còn gọi là dương khương. Loại này cực kỳ dễ sống, cây chịu lạnh, chịu hạn, chịu đất xấu rất tốt, gần như không cần chăm sóc nhiều. Phần ăn được là củ nằm dưới đất, chỉ cần có vài củ giống vùi xuống đất, gặp mưa nắng, tự nhiên là cây có thể mọc lên. Không cần tưới quá nhiều, cũng không cần bón phân cầu kỳ. Đến khoảng tháng 8, tháng 9, cây ra hoa, cuối tháng 10 có thể đào củ lên ăn. Điểm cần lưu ý là cây này sinh sôi rất mạnh, đào kiểu gì cũng khó hết sạch củ. Năm sau lại mọc lên thành một đám lớn. Vì vậy, nếu trồng trong vườn, nên giới hạn khu vực trồng để cây không lan sang chỗ khác. Loại thứ 5 là hành lá, hành hương. Hành là cây sống lâu năm, không cần năm nào cũng phải gieo lại. Một bụi hành sau một thời gian có thể đẻ ra rất nhiều nhánh, càng ngày càng thành bụi lớn. Nếu thường xuyên tách bụi và bón thêm phân, hành có thể cho thu hoạch rất lâu. Khi muốn trồng sang chỗ khác, chỉ cần nhổ một bụi lên,
tách ra vài nhánh rồi trồng xuống đất. Một thời gian sau lại có thêm nhiều bụi mới. Với những gia đình hay nấu ăn, có sẵn hành trong vườn là rất tiện, cần lúc nào cắt lúc đó. Loại thứ 6 là rau hương xuân, hay còn gọi là chồi non cây xoan hương. Đây là loại rau mọc trên cây, ở nhiều vùng quê thường được trồng quanh nhà. Cây có thể sống rất lâu, có cây vài chục năm, thậm chí lâu hơn. Mỗi năm vào mùa xuân, những chồi non đầu mùa là phần ngon nhất. Chồi non đem xào trứng, làm bánh hoặc chế biến đơn giản cũng có mùi thơm rất đặc trưng. Cây có thể nhân giống bằng cách tách rễ, giâm cành hoặc gieo hạt. Khi cây con lớn, mình có thể chuyển ra chậu lớn hoặc trồng trực tiếp xuống vườn. Loại thứ 7 là su su. Su su là cây leo sống nhiều năm nếu khí hậu không quá lạnh. Ở những vùng ấm, chỉ cần trồng một lần, cây có thể sống rất lâu và năm nào cũng cho quả. Phần rễ ở dưới đất nếu được giữ ấm qua mùa đông, thì sang năm cây lại tự mọc dây mới. Su su vừa cho quả vừa cho ngọn non để xào. Nhà nào có giàn, có hàng rào hoặc khoảng sân nắng thì rất hợp để trồng. Tuy nhiên, ở những vùng lạnh sâu, cây khó qua đông nên có thể phải trồng lại mỗi năm. Loại thứ 8 là sen lấy củ, tức là củ sen. Nếu nhà có ao nhỏ, bể nước lớn hoặc khu vực giữ nước được, cả nhà có thể thử trồng sen. Sen là cây thủy sinh sống lâu năm, thân rễ bò dưới bùn, càng phát triển càng tạo ra nhiều củ. Sau khi trồng, ngay trong năm đầu tiên đã có thể thu hoạch một phần củ sen. Những năm sau không cần trồng lại, chỉ cần khi đào củ nhớ chừa lại một ít thân rễ dưới bùn. Sang năm sen sẽ tự mọc tiếp. Vào mùa hè, sen còn cho hoa rất đẹp. Sau khi hoa tàn, cây tạo đài sen và hạt sen. Vừa có hoa ngắm, vừa có củ ăn, lại có hạt để dùng. Nên sen là loại cây rất đáng trồng nếu có điều kiện phù hợp. Loại thứ 9 là bạc hà. Bạc hà là loại rau thơm có sức sống cực kỳ mạnh. Trồng một lần là có thể hái nhiều năm. Chỉ cần đất đủ ẩm, cây sẽ phát triển rất nhanh. Bạc hà dùng để pha nước, làm rau thơm, ăn kèm món cuốn, nấu ăn hoặc làm đồ uống đều rất thơm. Nhưng cũng vì lan quá nhanh, nên nếu trồng trực tiếp xuống đất, bạc hà có thể bò khắp vườn và rất khó dọn sạch. Cách tốt nhất là trồng trong chậu, thùng xốp hoặc một khu vực có giới hạn. Như vậy, mình vừa có bạc hà để dùng thường xuyên, vừa không lo cây lan ra quá nhiều. Loại thứ 10 là hoa hiên, hay còn gọi là kim châm, hoàng hoa thái. Đây là cây sống lâu năm, vừa có hoa đẹp, vừa có thể dùng làm rau. Cây khá dễ trồng, một lần trồng có thể thu hoạch liên tục nhiều năm, thường ít nhất 7 đến 8 năm nếu chăm sóc tốt. Hoa hiên chịu lạnh rất khỏe, phần rễ dưới đất có thể vượt qua mùa đông lạnh. Khi thời tiết ấm lên, cây lại mọc lá mới. Nhiệt độ thích hợp nhất để cây phát triển là khoảng 20 đến 25 độ. Nếu nhà có vườn, trồng một khóm vừa làm cảnh, vừa có rau ăn cũng rất hay. Loại thứ 11 là rau sam. Rau sam là loại rau dại, nhưng rất quen thuộc ở nhiều nơi. Lá và thân non có thể dùng làm rau, có vị hơi chua nhẹ, ăn rất lạ miệng. Rau sam có sức sống mạnh, không cần chăm sóc nhiều. Khi thu hoạch, mình chỉ cần cắt phần thân lá phía trên, chừa lại gốc. Sau đó, cây sẽ tiếp tục mọc nhánh mới. Vào mùa xuân và mùa hè, rau sam thường tự mọc lại rất nhanh. Muốn trồng rau sam cũng đơn giản. Có thể tìm vài cây rau sam ngoài tự nhiên, chọn nơi sạch sẽ, không bị phun thuốc, rồi đem về trồng vào chậu hoặc góc vườn. Chỉ một thời gian ngắn là cây sẽ lan ra và có rau ăn thường xuyên. Loại thứ 12 là củ niễn, hay còn gọi là dao bạch. Đây là loại cây ưa ẩm, thường thích hợp với những nơi đất luôn có nước hoặc khu vực trũng ẩm. Củ niễn là rau có giá trị dinh dưỡng khá cao và cũng là cây sống nhiều năm.
Sau khi thu hoạch vào mùa thu, phần lá phía trên sẽ dần khô đi, nhưng phần gốc vẫn còn sống dưới đất. Sang mùa xuân năm sau, cây lại mọc lá non và tiếp tục cho thu hoạch. Chỉ cần nơi trồng không bị khô hoàn toàn, cây có thể năm nào cũng mọc lại. Như vậy, nếu muốn làm một khu vườn ít tốn công mà vẫn có rau ăn lâu dài, cả nhà có thể ưu tiên những loại rau sống nhiều năm như măng tây, hẹ, kỷ tử, dương khương, hành, su su, bạc hà hay rau sam. Những loại này không cần năm nào cũng trồng lại, chỉ cần chăm đúng cách là mỗi mùa đều có cái để thu hoạch. Cả nhà đang trồng lại rau nào chỉ cần trồng một lần mà ăn được nhiều năm? Hãy chia sẻ thêm để mọi người cùng tham khảo nhé!